Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 61, sau khi Vương Lâm rời khỏi Tuyết Vực, anh ấy đã liền lên đường trở về Triệu Quốc để đột phá hóa thần. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở tại một sơn thôn hẻo lánh. Từ xa, hắn có thể thấy được, trong thôn trấn, Đại Ngưu đã mở một cửa hàng rèn, thê tử lại có bầu thêm một đứa nữa, còn Tiểu Ngưu lúc này nó cũng đã khôn lớn. Cứ thế, Vương Lâm nhìn cảnh tượng trước mắt mà trong lòng cảm thấy vui vui. Trước khi rời đi, Vương Lâm liền đánh một đạo linh lực vào trong cơ thể thê tử Đại Ngưu. Đại linh lực đó không chỉ bảo vệ mẹ con họ, mà còn cho hắn biết, sinh mạng đó mới chính là một nữ nhân xinh đẹp. Làm xong, Vương Lâm nhìn lại nơi này một lần nữa, rồi mới xoay người phóng thẳng vào màn chắn, rồi biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, truyền tống trận đột nhiên phóng ra một đạo ánh sáng. Sau đó, thân ảnh Vương Lâm từ bên trong chậm rãi đi ra. Mang theo ánh mắt lạ lùng, Vương Lâm nhìn hết thảy mọi thứ trước mắt một lần, sau đó, thân hình khẽ động, anh ấy liền phóng nhanh đi. Tuy nhiên đang phi hành, Vương Lâm lại bất chợt gặp một cơn mưa, bởi vậy anh ấy quyết định dừng chân tại một ngôi miếu nhỏ. Rất nhanh, thân hình khẽ động, Vương Lâm liền thuấn di biến mất, nháy mắt sau đã xuất hiện ở tại bên trong một ngôi miếu hoang với một màu đen tối. Trong cơn mưa tầm tã, Vương Lâm ánh mắt hờ hững nhìn về phía trước, giờ khắc này, anh ấy giống như đang suy tư một điều gì đó. Thế nhưng, đang trong lúc Vương Lâm yên lặng cảm nhận mọi thứ xung quanh, thì bất chợt bên ngoài xuất hiện một người đội nón rơm đi vào. Sau đó cởi mũ rơm ra, hắn hướng ánh mắt về phía Vương Lâm nói, không ngờ tại đây lại có thể gặp được một người cùng cảnh giới, tại hạ Mặc Chí. Nghe vậy Vương Lâm đáp, người nơi sơn dã không có tên để gọi, cứ gọi ta là Đại Ngưu. Đại Ngưu huynh, sao hai chúng ta không ngồi đây luận bàn trong đêm mưa này? Dứt lời, Mặc Chí liền hướng người ra ngoài cửa, mang theo ánh mắt giống một vị tiên phong đạo cốt, thanh âm vang lên nói, tu vi của Đại Ngưu huynh quả là kinh người, nếu tại hạ không nhầm thì ngươi đã có được ý cảnh tỏa hồn, cảnh giới cao ngất tận mây. Tại sao các hạ lại biết? Ta chỉ dựa vào cảm giác mà đoán rằng chúng ta đều ở cùng cảnh giới mà thôi. Nghe thế Vương Lâm cũng nhanh chóng xoay người nhìn ra ngoài miếu, tiếng gió thổi ào ào bên ngoài vọng vào, làm anh ấy thấy một cảm giác dễ chịu. Bất giác trong lúc đó, Vương Lâm lẩm bẩm hỏi Mặc Chí, Mặc huynh, theo ngươi làm sao mà sinh? Nghe vậy, Mặc Chí bàn tay liền đến trước ngực mình, sau đó một luồng ánh sáng lóe lên. Nhất thời, chỉ trong tích tắc, Vương Lâm cùng Mặc Chí đã liền bước vào một cái không gian xanh thẳm. Ở bên trong đó, Mặc Chí bắt đầu nói cho Vương Lâm về một chút thiên đạo. Theo như lời của hắn, trời đất có sinh, ắt có tử. Như thế nào là sinh thì hắn cũng không biết, chỉ biết rằng nếu như một ngọn lửa được nhóm lên thì đó chính là sinh. Nghe vậy, Vương Lâm liền hỏi lại, vậy tử là gì? Đối diện Mặc Chí liền đáp, tử là cái gì ư? Tử là bỏ mạng, nếu một người bỏ mạng thì đó chính là tử. Hôm nay, nước mưa rơi xuống tạo thành vũng nước này thì đó chính là sinh, ngày khác không có nước mưa thì vũng nước này chính là tử. Nếu một người có vui buồn giận dữ thì đó chính là sinh, bỗng một ngày người đó không còn vui buồn giận dữ nữa mà thoát khỏi luân hồi thì đó chính là tử. Cơn mưa kia sinh ra từ trên trời rồi rơi xuống đất mà bỏ mạng thì đó chính là nhân sinh. Đại Ngưu huynh, ngươi hiểu thì đó là hiểu, mà không hiểu thì là không hiểu. Đến lúc ta phải đi rồi, chúc vị huynh đài sớm ngày đột phá. Dứt lời, khoảng không gian u tối một lần nữa trở lại. Sau đó, cầm chiếc nón trong tay rồi đội đi vào. Mặc Chí cũng liền rời đi. Nghe vậy, nét mặt Vương Lâm thay đổi, hắn đứng dậy chắp tay trước Mặc Chí một cái thật sâu, nhìn những giọt nước mưa, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Ta khổ suy tư về chuyện sinh tử mấy chục năm, cuối cùng hôm nay cũng ngộ ra." Dứt lời, anh ấy mỉm cười rồi chậm rãi bước ra khỏi ngôi miếu đổ nát. Cứ thế, Vương Lâm đi trong trời đất, trong lòng như đang cuộn sóng. Do hắn hiểu được ý cảnh của sinh tử, nên chỉ trong nháy mắt, hắn đã đạt tới yêu cầu của hóa thần. Có thể nói vào lúc này, chỉ cần Vương Lâm muốn là hắn lập tức có thể đột phá. Thời gian qua đi, không lâu sau, truyền tống trận đột nhiên phóng ra một đạo ánh sáng. Sau đó, thân ảnh Vương Lâm từ bên trong chậm rãi đi ra, mang theo ánh mắt lạnh lùng. Vương Lâm nhìn hết thảy mọi thứ trước mắt một lần. Sau đó, thân hình khẽ động, Vương Lâm liền phi hành về phía vị trí khi xưa thuộc về hàng nhạc phái. Bây giờ chính là vị trí của Huyền Đạo Tông. Đây là nơi Vương Lâm lựa chọn để hóa thần. Nháy mắt trôi qua, thân hình Vương Lâm bây giờ đã ở bên trong một cái hang động nhỏ. Vừa vào, Vương Lâm đảo mắt nhìn bốn phía, bất chợt những cảnh tượng quen thuộc cũng liền hiện lên trong ký ức. Một lúc sau, anh ấy thở dài rồi ngồi xuống. Ngay sau đó, hai tay Vương Lâm bắt đầu kết ấn. Nhất thời, một màu vàng cũng liền xuất hiện rồi xoay quanh người anh ấy. Bàn tay lập tức huyễn hóa, từng đạo ký hiệu cũng được Vương Lâm đánh ra. Sau đó, bổn tôn và phân thân cũng liền tách làm hai rồi từ từ xuất hiện. Tới đây vừa kết ấn, thanh âm Vương Lâm vừa vang lên nói: "Phân thân trong ta đi theo con đường tu tiên, bổn tôn luyện thể đi theo con đường cổ thần. Bởi vậy, bước tiếp theo phải tấn công." Dứt lời, bàn tay lại tiếp tục kết ấn. Vương Lâm liền tiến hành tấn công, bổn tôn vì vậy cũng nhanh chóng ra đi trông thấy. Hình ảnh Vương Lâm ra nhăn nheo lại một lần nữa xuất hiện. Cuối cùng, khi đã hoàn toàn phế bỏ tu vi, bổn tôn theo bàn tay Vương Lâm vận chuyển liền bước cực cảnh ra ngoài, biến nó thành một loại pháp bảo.
Ngay lập tức, Bổn Tôn hít một hơi thật sâu, cố gắng khoanh chân, nhắm hai mắt lại, vận dụng cổ thần quyết, nó rất nhanh đã tràn đầy sinh cơ trở lại. Tới đây, Vương Lâm quát nhẹ nói, chính là lúc này, hóa thần, nhất thời trong cơ thể Vương Lâm như bùng nổ, nương theo từng luồng ánh sáng màu vàng tỏa ra. Ở vị trí trung tâm, bàn tay Vương Lâm hiện hóa, một luồng ánh sáng cũng liền phóng ra. Sau đó, nó xuyên qua vách núi rồi bay thẳng lên không trung tự như xé nét bầu trời, làm khắp nơi chấn động. Nhất thời, trên khắp vùng đất Triệu Quốc lúc này, như có một luồng ánh sáng bảy màu chiếu rọi, tất cả những ai nhìn thấy cũng đều cảm thấy kinh hãi. Rất nhanh, trong nhân gian, từ hoàng đế cho tới dân chúng đều có cảm giác không thể khống chế được bản thân, đều quay về một hướng mà quỳ lạy. Ở Huyền Đạo Tông, mấy tu sĩ Nguyên Anh đang đứng trên khoảng không thấy vậy, cũng lập tức ra lệnh cho toàn bộ đệ tử rời khỏi tông môn ra ngoài cảm ngộ. Còn ở bên trong, sau khi luồng ánh sáng kia bạo phát, Bảo Tôn Vương Lâm mặc áo bào màu đen kia rốt cuộc đã lại hóa kén một lần nữa, một quả trứng lơ lửng giữa không trung. Thời gian qua đi, trên cái kén vàng liền xuất hiện một vết nứt, một tiếng động thanh thúy từ trong cái kén vang lên. Ngay sau đó, thân ảnh Vương Lâm trong bộ dáng nam thần đầy bảnh bao và quyến rũ với mái tóc đỏ rực cũng liền hiện ra. Tại mi tâm của Vương Lâm có hai điểm sáng màu tím, giống như thái cực đang chậm chậm chuyển động. Giờ khắc đó, nhìn Vương Lâm chẳng khác nào một gã ma thần đứng lặng lặng tại chỗ, chẳng cần tỏ ra sát ý, chỉ nhìn vào ánh mắt đã khiến người ta thập phần sợ hãi. Lúc này, nhìn qua, phân thân Vương Lâm cùng bản tôn là vô cùng khác biệt. Phân thân màu trắng, còn bản tôn, nó mang trên mình mái tóc đỏ rực trông vô cùng kinh người. Tới đây Vương Lâm lẩm bẩm nói, phân thân là ta, bản tôn cũng chính là ta, Vương Lâm. Khi luồng ánh sáng chói mắt từ từ thu liễm, từ trên trời cao nơi cột sáng kia biến mất, hư ảnh Vương Lâm khổng lồ trên người mặc trường bào màu trắng cũng từ từ hiện ra. Nhìn qua vẻ ngoài, Vương Lâm chẳng khác nào nam thần, ánh mắt băng lãnh, cùng dáng vẻ tiên phong đạo cốt hiện ra, làm mọi người kinh hãi lẩm bẩm nói, nguyên thần bất diệt, thân thể vĩnh hằng, hắn đã hóa thần thành công rồi. Nghe vậy, tất cả mừng rỡ. Bên trong hang động, cuối cùng, sau khi đã hoàn toàn đột phá, Vương Lâm mới từ trong hang động đi ra, mang trong mình trường bào màu trắng cùng mái tóc bạc rối bời. Vương Lâm ánh mắt liền hướng xuống phía dưới quát, ý cảnh sinh tử, dứt lời, ý cảnh của Vương Lâm liền tỏa ra. Thấy vậy, toàn bộ người của Huyền Đạo Tông dao động, còn Vương Lâm nhìn đám người kia một hồi. Lát sau, Vương Lâm ánh mắt dừng lại ở một thanh niên anh tuấn, thanh âm vang lên nói, 40 năm đã đạt đến trúc cơ hậu kỳ, tốt lắm. Lời Vương Lâm vừa dứt, ở phía dưới, không ít người ngơ ngác. Bất chợt, một vị tu sĩ của Huyền Đạo Tông thanh âm vang lên nói, tiền bối là người Triệu Quốc phải không? Ta là người ở đây, nhưng lại không thể định cư cả trăm năm. Trước khi đi, ta sẽ để lại 10 mầm mống linh khí cho 10 người. Trong 10 người này, ai có thể đạt tới Nguyên Anh hậu kỳ, ta sẽ trở về và điểm hóa một lần giúp các ngươi đột phá. Dứt lời, 10 mầm mống linh khí trên người Vương Lâm liền tỏa ra, rồi phóng về phía từng người. Trong số đó, có một người mà Vương Lâm quen thuộc. Khi luồng linh khí kia chảy vào, người thanh niên trong vô thức cảm thấy quen thuộc. Hắn cố nhớ lại gì đó nhưng không quên được. Thấy vậy, Vương Lâm khẽ nói, không nên cố nhớ làm gì, chờ một ngày ngươi có thể đạt tới Nguyên Anh kỳ, chắc chắn sẽ nhớ lại chuyện kiếp trước. Dứt lời, thân thể Vương Lâm chậm chậm bay lên cao, rồi từ từ biến mất phía chân trời. Phía dưới, tất cả các tu sĩ đều ngẩng đầu nhìn theo Vương Lâm. Khi bóng kia dần xa khuất, ánh mắt của người trung niên kia hiện lên một sự kiên định quả quyết nói, ta nhất định phải đạt tới Nguyên Anh kỳ, nhất định. Thế nhưng, cũng đúng lúc này, từ trên trời cao đột nhiên có một chiếc tượng gỗ khổng lồ rơi xuống trên đỉnh núi. Sau đó, thanh âm Vương Lâm vang vọng nói, vật này sẽ giúp cho Triệu Quốc tránh được tu chân quốc đồng cấp tấn công 3 lần, hãy giữ lấy nó. Lời kia vừa biến mất, hư ảnh của Vương Lâm cũng không thấy đâu nữa. Đến đây thì hết tập 62 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.